Xin chào và cảm ơn khán giả của Vietnam Innovators đã quay trở lại với chương trình của ngày hôm nay. Mình là Ruby Nguyễn, host của chương trình. Và hôm nay Ruby có một khách mời rất đặc biệt mà Ruby mong muốn được mời lên chương trình từ rất lâu rồi. Hôm nay mới có vinh hạnh, Ruby xin được giới thiệu bạn Lý Khánh Hậu, hiện đang là partner tại Ascend Vietnam Ventures. Trước đây thì Hậu cũng đã từng là investment manager tại 500 Startup Việt Nam. Ngoài ra thì Hậu cũng là director, tức là giám đốc của chương trình Shine, là một incubator dành cho các nhà sáng lập nữ. Chưa đủ ấn tượng thì thêm một giới thiệu nữa, đó là Hậu là một trong Forbes 30 Under 30 tại châu Á năm 2019. Trước khi bắt đầu cuộc phỏng vấn với khách mời ngày hôm nay, Ruby xin được gửi lời cảm ơn tới Nescafe, là nhà tài trợ cho tập podcast này. Xin chào Hậu và cảm ơn Hậu đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn Ruby đã mời mình đến với Vietnam Innovators. Và bởi vì Hậu là làm trong lĩnh vực về đầu tư mạo hiểm nên câu hỏi đầu tiên của Ruby cho Hậu sẽ là Hậu pitch về AVV và về Shine để mọi người có thể hiểu hơn được về hai hoạt động mà Hậu đang tập trung vào hiện nay, được hay không? Ascend Vietnam Ventures, hay gọi tắt là AVV, là một quỹ đầu tư mạo hiểm giai đoạn hạt giống ở Việt Nam. Đội ngũ của AVV là những nhà đầu tư mạo hiểm đã có hoạt động tích cực ở Việt Nam trong cả một thập kỷ vừa qua, với kinh nghiệm đầu tư vào những startup công nghệ Việt đã thành công trên quốc tế, như Elsa là một startup về công nghệ giáo dục, Trusting Social là startup về công nghệ tài chính, và Axie Infinity là startup game NFT. Thì Ascend Vietnam Ventures ra đời với một niềm tin là Việt Nam là một nơi lý tưởng để tạo nên những startup mà có thể mang đến sức ảnh hưởng toàn cầu, và chúng tôi ở đây để có thể hỗ trợ đầu tư và đồng hành cùng với startup Việt đạt được giấc mơ toàn cầu đó. Chương trình Shine Incubator là một chương trình của AVV dành riêng cho các founder nữ. AVV rất tin tưởng vào tiềm năng của những founder nữ nói chung và founder nữ ở Việt Nam nói riêng. Nhưng trên thực tế thì founder nữ họ không có cơ hội để tiếp cận những nguồn lực, những sự hỗ trợ mà giống như các founder nam có được. Cho nên chương trình Shine ra đời để điền được vào cái chỗ trống đó, được khỏa lấp được chỗ trống đó. Và Shine tạo cơ hội cho các founder nữ làm việc với những mentor, những chuyên gia cố vấn có kinh nghiệm dày dặn về startup và đầu tư ở Việt Nam và quốc tế. Và chương trình Shine giúp cho các founder nữ có thể phát huy tối đa được tiềm năng của mình. Một phần chia sẻ rất là ấn tượng. Trước khi mà đi vào trong nội dung chính mà Ruby muốn trao đổi với Hậu ngày hôm nay là về đầu tư vào Việt Nam này, đầu tư vào các nhà sáng lập nữ này, và một số những nội dung khác nữa, thì Ruby tò mò là một tuần làm việc của Hậu trong vai trò là partner tại một quỹ đầu tư mạo hiểm thì nó như thế nào? Đấy là câu hỏi về hàng ngày. Còn một cái câu hỏi lớn hơn đó là tại sao Hậu theo đuổi lĩnh vực này trong có thể nói là 5 năm vừa qua rồi, đúng không? Dạ, vâng. Công việc hàng ngày của mình thì khá là đa dạng. Thực ra AVV là một quỹ đầu tư với đội ngũ cũng vẫn còn khá là nhỏ và cũng có rất nhiều công việc để làm. Thì trong 5 năm vừa qua, công việc của mình đã chạm vào rất là nhiều mảng, nhiều lĩnh vực trong hoạt động của một quỹ đầu tư mạo hiểm, từ đầu tư, quản lý danh mục đầu tư cho tới gọi vốn, những cái liên quan đến vận hành quỹ, và cả những cái về communication và branding nữa. Thì mỗi ngày công việc của mình lại có những cái khác nhau. Về hành trình của mình đến với đầu tư mạo hiểm thì thực ra nó vừa có những cái gọi là vô tình và cũng có những cái hữu ý nữa. Trong thời gian mà mình học đại học và sau khi tốt nghiệp thì mình cũng có cơ hội làm việc với cả một số startup và một số những tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp ở Việt Nam, ở Mỹ và ở Đức. Thì đấy là những cái kinh nghiệm đã giúp cho mình có được một cái niềm đam mê về startup và công nghệ. Thì đấy là cái hữu ý. Còn về cái vô tình ấy thì thực ra đấy là cái việc mình biết đến 500 Startup Việt Nam. Mình có cơ hội gặp anh Bình Trần và anh Eddie Thái là hai general partners của 500 Startup Việt Nam vào năm 2016 khi ở một sự kiện ra mắt của quỹ. Thì ở thời điểm đó thì mình có nghe hai anh nói về mục tiêu là sẽ đầu tư vào 80 đến 100 startup ở Việt Nam, và mình rất là tò mò. Vài tháng sau thì mình nhận được thông tin là 500 Startup Việt Nam đang tuyển thành viên chính thức đầu tiên, cho nên mình đã quyết định là ứng tuyển và đã được nhận vào. Thì đấy là cái cách mà mình bắt đầu bước chân vào thế giới đầu tư mạo hiểm. Thực ra thì trước khi mà làm đầu tư mạo hiểm thì mình có làm việc một thời gian trong lĩnh vực
phi lợi nhuận. Mình có làm cho một số tổ chức phi chính phủ quốc tế ở Việt Nam. Và khi mà mình chuyển sang làm đầu tư mạo hiểm thì cũng có rất nhiều người hỏi là tại sao lại đi từ phi lợi nhuận sang đầu tư mạo hiểm. Lúc nào cũng nghe nói đầu tư mạo hiểm là phải siêu lợi nhuận, phải 100x này nọ. Thì thực ra ở cái thời điểm mà Founder Startup Việt Nam bắt đầu hoạt động và mình gia nhập thì hệ sinh thái khởi nghiệp ở Việt Nam vẫn còn rất là non trẻ, và mình nhìn thấy rất nhiều cơ hội để có thể tạo ra được những cái ảnh hưởng tích cực cho cộng đồng. Founder Startup Việt Nam ở thời điểm đó là quỹ đầu tư quốc tế duy nhất tập trung vào thị trường Việt Nam, và chỉ một vài năm sau, đến năm 2019 thì Founder Startup Việt Nam đã được vinh danh là quỹ đầu tư mạo hiểm hoạt động tích cực nhất ở Việt Nam trong cả một thập kỷ qua với số thương vụ đầu tư nhiều nhất. Thì đó là cái yếu tố về ảnh hưởng tích cực vào xã hội mà mình luôn tìm kiếm trong công việc của mình. Cảm ơn Hậu đã chia sẻ, và có vẻ như là 500 Startup, tức là tiền thân của AVV, đội ngũ tiền thân của AVV ngày hôm nay đã đặt chân vào trong câu chuyện đầu tư mạo hiểm trong hệ sinh thái đổi mới sáng tạo Việt Nam từ những năm rất là sớm. Và tới ngày hôm nay thì AVV là một quỹ cũng có thể nói là đang, tuy là mới nhưng mà đang được khá là nhiều sự quan tâm của cộng đồng các nhà founder, các nhà sáng lập tại Việt Nam. Hy vọng là các nhà sáng lập sẽ sớm được nhìn thấy các deal đầu tư của AVV. Thế thì khi mà AVV thành lập, cái pitch của AVV, tức là cái câu chuyện để thuyết phục các nhà đầu tư quốc tế để họ nhìn thấy được tiềm năng của Việt Nam là gì? Hậu có thể pitch thêm một lần nữa được hay không? Dạ vâng. Thực ra thì Founder Startup Việt Nam đã hoàn thành đầu tư rồi, và đội ngũ của mình đã quyết định là thành lập ra AVV là một quỹ mới để tiếp tục đồng hành cùng với cả các founder Việt Nam. Và khi thực ra nói về Việt Nam với các nhà đầu tư quốc tế thì cái câu chuyện về nền kinh tế Việt Nam, tốc độ tăng trưởng cao và những yếu tố vĩ mô khác đã khá là quen thuộc với những nhà đầu tư quốc tế rồi. Tuy nhiên cái điều mà AVV nhận thấy rằng rất ít nhà đầu tư quốc tế biết đến thành công của những startup Việt ở trên thị trường thế giới. Và cái mà AVV khi pitch với các nhà đầu tư thì sẽ thường nhấn mạnh vào cái niềm tin rằng Việt Nam là cái nôi lý tưởng cho những startup có tham vọng toàn cầu, bởi vì có một số những cái yếu tố, một số những cái lợi thế nhất định. Thứ nhất là về thị trường thì Việt Nam là một thị trường tăng trưởng rất nhanh, rất sôi động và rất mở. Bên cạnh đó thì chi phí sinh hoạt cũng như chi phí kinh doanh cũng khá rẻ, cho nên là một nơi rất có sức thu hút đối với các founder cả Việt Nam và nước ngoài. Bên cạnh đó thì những cái vấn đề hay là những cái hành vi tiêu dùng của người tiêu dùng ở Việt Nam cũng như những doanh nghiệp ở Việt Nam nó rất tương đồng với một số những thị trường mới nổi khác trên toàn thế giới. Điều đó có nghĩa là nếu như bạn là founder và bạn xây dựng một sản phẩm thành công ở Việt Nam thì có khả năng là bạn có thể mở rộng ra các thị trường khác. Bên cạnh đó, cái yếu tố thứ hai là yếu tố về nhân lực, cả về founder và cả về tài năng, về công nghệ. AVV nhận thấy là càng ngày càng có nhiều những founder là những người Việt đã có kinh nghiệm sinh sống và học tập ở nước ngoài này, hoặc những founder có kinh nghiệm sinh sống hoặc những founder có kinh nghiệm làm việc cho các công ty startup hay các công ty công nghệ lớn ở Việt Nam và trên toàn cầu, và thậm chí cả những founder người nước ngoài đến Việt Nam lập nghiệp thì họ có những cái kinh nghiệm và những cái kỹ năng làm startup rất là tốt. Bên cạnh đó thì ước tính là mỗi năm ở Việt Nam có tới khoảng 100.000 kỹ sư công nghệ tốt nghiệp từ các trường đại học và cao đẳng ở Việt Nam, thì đấy là một cái nguồn nhân lực công nghệ rất là dồi dào, và cái kỹ năng của các bạn thì cũng rất là cao so với mặt bằng của khu vực Đông Nam Á. Thì tất cả những cái yếu tố về thị trường cũng như về nhân lực nó hòa hợp, nó tổng hòa với nhau để tạo nên những cái thành công như những startup như Elsa, Trusting Social hay Axie Infinity. Và AVV tin rằng những cái thành công đó nó không phải là những thành công ngoại lệ hay cá biệt, mà càng ngày sẽ càng có nhiều startup Việt có thể mang đến những ảnh hưởng cực kỳ tích cực cho đời sống của mọi người trên toàn thế giới. Ruby nói tóm lại thì có vẻ như Việt Nam là một hệ sinh thái mà đang ở một thời điểm thiên thời địa lợi nhân hòa cho rất là nhiều hoạt động startup. Nghe nó giống như tiếng nhạc bên đôi tai của mình. Nếu như mình thử nhìn từ góc độ của nhà đầu tư quốc tế muốn đầu tư vào Việt Nam, hay mình nhìn từ góc độ là một người founder, một nhà sáng lập của một startup. Câu hỏi tiếp theo của Ruby dành cho Hậu đó là tại sao cả 500 startup trước đây lẫn AVV hiện tại, và bên cạnh đó thì Ruby biết là có rất nhiều quỹ đầu tư mạo hiểm vừa mới được thành lập ở Việt Nam, cũng tập trung vào đầu tư vào các startup ở giai đoạn sớm.
Khi mà 500 Startup Việt Nam bắt đầu đầu tư vào năm 2015-2016 thì hệ sinh thái khởi nghiệp ở Việt Nam vẫn còn rất là non trẻ. Ở thời điểm đó thì gần như trên thị trường có rất ít những startup mà gọi vốn cho những vòng như Series A hoặc là muộn hơn. Thì đấy là lý do tại sao mà 500 Startup Việt Nam đầu tư vào giai đoạn sớm. Đến thời điểm này thì hệ sinh thái cũng đã trưởng thành một phần và mình cũng thấy được cái sự dịch chuyển trong vốn đầu tư của các nhà đầu tư mạo hiểm. Tuy nhiên là cái cơ hội để đầu tư ở giai đoạn sớm vẫn còn rất là nhiều. Hiện nay ở Việt Nam thì càng ngày càng có nhiều những nhà đầu tư giai đoạn từ hạt giống cho đến Series B quan tâm đến thị trường Việt Nam, kể cả những nhà đầu tư nội địa và nhà đầu tư nước ngoài. Với AVV thì giai đoạn như mình nói là giai đoạn hạt sớm vẫn còn rất nhiều cơ hội để đầu tư. Tuy nhiên là với bọn mình sẽ đầu tư với cái số vốn đầu tư lớn hơn so với 500 Startup Việt Nam. Với AVV thì cái số vốn này nó sẽ khoảng tầm từ 500.000 đô trở lên. Cá nhân mình thì cũng rất thích đầu tư vào giai đoạn sớm, bởi vì cái lợi thế mà mình thấy được đấy là được đồng hành cùng với họ, hỗ trợ họ từ những ngày đầu tiên, và quan trọng nhất là được chứng kiến sự phát triển của họ. Chẳng hạn như với Axie Infinity, khi mà mình gặp Axie lần đầu tiên, ở thời điểm đó họ mới có đâu đó khoảng tầm 400 user. Rất là sớm, và đến nay thì họ đã cán mốc hơn 2,3 triệu user hoạt động mỗi ngày. Thì đấy là một cái sự phát triển cực kỳ là nhanh, và mình cảm thấy rất may mắn khi được đầu tư sớm và được chứng kiến cái sự phát triển rất kỳ diệu đấy. Hậu vừa mới nói tới về điều mà Hậu thích trong việc đầu tư vào những startup ở giai đoạn sớm. Thế điều gì là điều Hậu không thích về việc này? Mình nghĩ là thực ra đầu tư sớm thì thông thường là các startup vẫn còn rất là non trẻ, cho nên nhiều khi họ cũng không có số liệu, họ cũng chưa có nhiều tín hiệu để mình có thể nhìn vào và đánh giá. Vì thế nên rủi ro rất là cao. Theo thống kê của nhiều nguồn thì đầu tư vào giai đoạn hạt giống, hơn 90% các startup mà nhận được đầu tư giai đoạn hạt giống sau này sẽ thất bại. Thì cái rủi ro đấy là một rủi ro cực kỳ lớn. Nhưng mà như mọi người cũng đã biết rồi, là rủi ro cao thì khả năng sinh lợi cũng cao, cho nên đấy là một cái thực tế mà mình chấp nhận. Thế Hậu nghĩ thế nào về việc khi mà đầu tư vào những startup giai đoạn sớm thì cái số lượng các startup tìm tới một quỹ đầu tư như AVV sẽ rất là nhiều, đúng không? Có thể là Hậu phải ăn sáng bằng việc nghe pitch, ăn trưa ăn tối bằng việc nghe pitch, và cũng phải nói từ chối rất là nhiều startup. Như vậy thì Hậu nghĩ thế nào về điều này? Với đội ngũ của AVV thì kể cả trước đây với 500 Startup Việt Nam thì bọn mình có thống kê là mỗi năm đâu đấy bọn mình nhận được khoảng tầm 2.000 cái pitch của các startup, là một con số rất là lớn. Và rất may mắn là bọn mình có một đội ngũ đầu tư với các thành viên rất giỏi và rất có nhiều kinh nghiệm trong việc đầu tư. Đương nhiên là trong 2.000 startup đấy nhận được mà gửi pitch đến cho 500 Startup Việt Nam thì bọn mình phải từ chối rất là nhiều. Và cái việc nói không phải là một việc dễ dàng. Thế nhưng mà khi làm việc với các founder và khi phải từ chối họ thì 500 Startup Việt Nam và đội ngũ AVV bây giờ luôn luôn tâm niệm là mình sẽ phải trao đổi với họ một cách chân thành. Thông thường khi mình nói không thì mình cũng chia sẻ thật lòng với họ là lý do tại sao mình nói không. Vì mình cũng rất là thông cảm cho founder nếu như mà gửi một cái pitch mà không nhận được hồi âm của các nhà đầu tư thì cũng rất là buồn và rất là nản. Cho nên bọn mình luôn cố gắng là hồi âm lại cho họ, dù có thể cái thời gian hồi âm đấy không thể là ngày 1, ngày 2, nhưng luôn luôn cố gắng là hồi âm và đưa cho họ những cái feedback, những cái nhận xét của mình về lý do tại sao mình quyết định không đầu tư. Và nếu như mình thấy là có cơ hội để nói chuyện sau này trong vòng 3 hay 6 tháng tới thì mình cũng sẽ cho họ biết để hai bên có thể sắp xếp thời gian và nói chuyện lại với nhau một lần nữa. Ban nãy Hậu có nói là 500 Startup nhận được 2.000 pitch một năm, và sau nhiều năm đầu tư thì thực ra là 500 Startup chỉ đầu tư khoảng hơn 70 công ty thôi. Thực ra con số hơn 70 công ty cũng là con số rất là ấn tượng đối với một quỹ đầu tư. Tuy nhiên là so với con số 2.000 một năm thì nó con số rất là nhỏ, đúng không? Thế thì để mà dành thời gian để mà trả lời cho tất cả các founder về những cái pitch đấy, thực sự đúng là một cái sự tận tâm mà Ruby thấy rất là đáng ngưỡng mộ với đội ngũ của Hậu đã làm được việc đó. Ban nãy Hậu có nói tới về Axie Infinity, thì nhân tiện Ruby không phải ngày nào cũng có cơ hội để mà nói chuyện với một partner từ một VC mà đã tìm ra được unicorn. Thế thì câu hỏi đầu tiên dành cho Hậu về Axie Infinity đó là Hậu, bạn tìm ra họ như thế nào? Ấn tượng đầu tiên về họ là gì? Và
Khi mà Hậu tìm ra đội ngũ của Axie Infinity thì luận điểm đầu tư của Hậu là gì để mà Hậu có thể trao đổi với các partner trong quỹ của mình? Năm 2018 thì mình rất là may mắn được một founder giới thiệu đến Axie Infinity. Và việc đầu tiên mà mình làm là tìm website của Axie. Và khi mình lên website thì ấn tượng đầu tiên của mình là mấy cái con Axie này trông rất là dễ thương. Thực ra vào cái thời điểm đó thì blockchain game là một cái lĩnh vực vẫn còn khá là sơ khai. Và mình là với tư cách nhà đầu tư thì blockchain game nó vẫn là một ẩn số. Mình cũng chưa có hình dung được hết cái tiềm năng của NFT. Blockchain game thời điểm Axie Infinity bắt đầu hoạt động thì mới chỉ có một số những cái trò chơi đời đầu như là CryptoKitties. Và khi mà mình nói chuyện với team Axie thì mình cũng thấy được rất là nhiều những cái tín hiệu tích cực, và đấy là những cái lý do mà mình nghĩ rằng Fire Startup Việt Nam nên đầu tư vào đội ngũ này. Trước hết là về team của Axie thì Trung là co-founder cùng với cả các bạn co-founder khác là một đội ngũ mà mình đánh giá là có rất nhiều tiềm năng. Bản thân Trung là một kỹ sư công nghệ, đã có kinh nghiệm đồng sáng lập startup Logi và cũng đã làm việc cho một startup quốc tế khác. Và bên cạnh Trung thì cũng có những co-founder, những thành viên chủ chốt là những người có background rất là sâu về công nghệ, về e-sport, về blockchain và kể cả kinh tế học nữa. Cho nên là đội ngũ này cũng khá là đa dạng, bởi vì có những thành viên đến từ Việt Nam này, Na Uy này, Mỹ này. Thì đấy là một cái đội ngũ rất là thú vị. Thứ hai thì đấy là cái tầm nhìn của đội ngũ Axie Infinity. Thực ra họ gặp nhau bởi vì họ đã cùng chơi CryptoKitties với nhau. Và họ đã nhìn ra được những cái hạn chế của những blockchain game đời đầu. Cái câu chuyện của Axie Infinity chưa bao giờ là một câu chuyện sản xuất ra một cái tựa game duy nhất. Và rất ít VC, ít các quỹ đầu tư mạo hiểm mà chỉ đầu tư vào tựa game, bởi vì rất khó để có thể đoán được xem là cái tựa game này nó có thành công trong tương lai hay không. Khi mà Trung và các co-founder nhìn vào những trò chơi như là CryptoKitties thì họ nhận thấy có những cái hạn chế về blockchain game, ví dụ như là về gameplay, về chi phí giao dịch cả về thời gian lẫn tiền bạc, cũng như những hạn chế khác về cơ sở hạ tầng của blockchain. Và họ nghiên cứu những vấn đề này rất là kỹ. Họ xác định ngay từ đầu là họ xây dựng Axie Infinity để mang blockchain đến với đại chúng, để trao quyền cho những người chơi và cách mạng hóa ngành công nghiệp gaming. Và họ cũng xác định luôn là song song với việc xây dựng một trò chơi như Axie thì họ cũng sẽ phải giải quyết những cái bài toán về cơ sở hạ tầng. Thì với mình đấy là một cái phương pháp tiếp cận rất là đúng đắn. Thì đấy là những lý do chính mà mình có chia sẻ với cả Fire Startup Việt Nam. Thực ra như mình có nói lúc nãy thì khi mới gặp Axie, họ mới chỉ có khoảng tầm 400 user, không có nhiều số liệu để mình nhìn vào, cho nên là những cái đánh giá để đầu tư vào cái thời điểm đấy nó cũng mang tính chất định lượng nhiều hơn là định tính, hay là nói cho vui là đầu tư theo hệ tâm linh một chút. Bởi vì bản thân mình cũng có những cái quan sát và những cái linh cảm cá nhân. Thứ nhất là với Trung là một founder, nếu như mà mới gặp thì sẽ thấy là bạn ấy rất là ít nói. Thế nhưng trong cái quá trình làm việc và trao đổi với bạn ấy thì mình nhận thấy là Trung rất thông minh, rất sâu sắc và cũng rất chín chắn. Việc bạn ý có thể lôi kéo được những thành viên từ Na Uy hay Mỹ sang Việt Nam để xây dựng một trò chơi như Axie thì đấy là những cái tín hiệu. Thứ nhất là về khả năng lãnh đạo của Trung, và thứ hai là về việc là tầm nhìn của Axie Infinity nó phải đủ lớn và đủ hấp dẫn để có thể lôi kéo những người như vậy. Một cái nữa là trong cái quá trình mình tìm hiểu về blockchain game thì mình nhận thấy là những cái vấn đề mà blockchain game gặp phải nó khá là giống với những vấn đề mà mobile games, tức là những game di động, gặp phải vào những đầu hoặc giữa những năm 2000. Thì bây giờ thì Ruby cũng biết là mobile games rất là phổ biến, đúng không ạ? Thế cho nên là nếu như bây giờ mà Ruby có cơ hội quay trở lại những năm 2000, 2005 và có cơ hội đầu tư vào mobile games thì Ruby có đầu tư không? Đúng không? Thì với mình cũng thế, khi mà mình nhìn vào Axie mình cũng tự hỏi bản thân là nếu như bây giờ không đầu tư vào Axie Infinity thì liệu là 5 hay 10 năm nữa mình có hối hận với cái quyết định đấy hay không? Và mình rất là vui như mình có chia sẻ là đã có cơ hội để đầu tư vào Axie. Cảm ơn Hậu đã chia sẻ một câu chuyện rất là thú vị, bởi vì là thường thì một đội ngũ sáng lập mà có 5 người cũng là hơi nhiều so với con số vàng của VC. Tuy nhiên đúng là đội ngũ của Axie Infinity mỗi một người có một điểm mạnh rất là mạnh riêng, và có lẽ đó là yếu tố thành công lớn nhất của unicorn này.
bây giờ chúng ta để unicorn sang một bên thì Ruby rất là tâm đắc với một câu nói của một nhà văn tên là Leo Tolstoy, khi mà ông ấy mở đầu một cuốn tiểu thuyết mà cuốn tiểu thuyết này cũng được gọi là một cuốn tiểu thuyết kinh điển tên là Anna Karenina. Trong cuốn tiểu thuyết đấy được mở màn với một câu nói là tất cả các gia đình hạnh phúc đều giống nhau, nhưng những gia đình bất hạnh thì mỗi gia đình sẽ bất hạnh theo một cách khác nhau. Ban đầu nó chỉ là một câu văn để mở màn một cuốn tiểu thuyết, nhưng mà tư tưởng này đã được chuyển hóa sang trở thành một triết lý mà được ứng dụng vào rất nhiều lĩnh vực, từ khoa học cho tới chính trị cho tới kinh doanh. Và nhìn vào trong kinh doanh thì Ruby thấy là tất cả các công ty thành công thì có thể là họ sẽ thành công theo một cách giống nhau, nhưng mà những công ty thất bại thì mỗi công ty thất bại theo một cách khác nhau. Và đến bây giờ thì 500 Startup, trước đây tiền thân của ABV cũng đã đầu tư vào 70 mấy công ty trong portfolio. Mình đã nhìn đến hành trình của họ sau một số năm rồi. Thì câu hỏi mà Ruby muốn dành cho Hậu đó là Hậu nghĩ thế nào về những công ty thành công? Họ có điểm gì? Gia đình của họ hạnh phúc như thế nào giống nhau? Và những công ty mà chưa thành công hay là có thể là đã thất bại thì đâu là điểm khiến cho họ có một gia đình bất hạnh? Mình sẽ trả lời về thất bại trước. Thực ra về thất bại thì mình thấy có thể tạm gọi là hai nhóm yếu tố khác nhau đi. Nhóm yếu tố thứ nhất mình sẽ gọi là họ mất kết nối với những người mà họ phải kết nối cùng. Trong đấy có khách hàng của họ, đội ngũ của họ và các nhà đầu tư của họ. Mất kết nối với khách hàng có nghĩa là gì? Đấy là họ không có nói chuyện với khách hàng thường xuyên, họ không hiểu được suy nghĩ của khách hàng, họ không biết cách sử dụng dữ liệu để tìm hiểu và nghiên cứu hành vi của khách hàng, họ cũng không có những cái cơ chế để có thể thu thập được feedback từ khách hàng thường xuyên để cải tiến sản phẩm của mình. Về đội ngũ thì một số những cái biểu hiện mà dẫn đến thất bại đó là việc tuyển nhầm người. Không phải là ai giỏi cũng là người phù hợp với các startup của mình. Hay là việc họ không có khả năng quản trị để có thể giúp cho đội ngũ của mình vận hành như một cỗ máy trơn tru và có thể có hiệu suất cao. Đối với nhà đầu tư thì mình cũng đã gặp một số founder mà khi họ đi gọi vốn thì họ rất chú trọng vào việc là làm sao để gọi vốn được với một cái mức định giá cao nhất. Tuy nhiên điều đấy có nghĩa là họ cũng không để ý đến những khía cạnh khác của việc gọi vốn đầu tư. Ví dụ như là những nhà đầu tư này ngoài tiền ra họ có thể mang lại lợi ích gì cho mình, hay là đây có phải là những nhà đầu tư mà có thể đồng hành cùng với mình trong vòng 5, 7 hay 10 năm tới hay không. Thì đấy là những cái mất kết nối mà mình thường nhìn thấy ở rất nhiều startup. Cái yếu tố mà tạo nên thất bại thứ hai mà mình thấy rất phổ biến, đặc biệt là với các startup ở giai đoạn sớm, đấy là sự thiếu tập trung. Bởi vì khi mình còn là một startup ở giai đoạn sớm, mình còn rất là non trẻ thì mình thiếu đủ thứ, kể cả nguồn lực về thời gian, về tiền bạc, về nhân lực. Cho nên nếu như các founder không biết cách tập trung, không có cái tư duy gọi là 80-20, tức là tìm ra 20% công việc mà mình cần phải làm mà sẽ ảnh hưởng đến 80% cái kết quả của mình, thì họ sẽ thất bại rất là nhanh. Mình lấy một cái ví dụ điển hình đó là với những cái startup mà chưa tìm được cái gọi là product market fit. Nếu như họ không nói chuyện với khách hàng, họ không tìm hiểu về khách hàng mà thay vào đó họ sẽ nghĩ đến những cái việc như là cái nút này ở trên app của mình nên là màu xanh hay màu đỏ, thì những cái đấy nó sẽ không bao giờ có thể mang lại được những cái tăng trưởng mà các startup cần phải có để tiếp tục phát triển. Thì cái sự thiếu tập trung đấy là một cái cực kỳ nguy hiểm đối với các founder. Mình nói về thất bại trước bởi vì mình nghĩ thất bại với thành công nó là hai mặt của một vấn đề, và không có một startup nào mà mới thành lập ngày đầu tiên đã có thể thành công ngay được. Mình nghĩ là startup thành công là những startup mà có thể học được cách làm sao để thất bại một cách rất nhanh chóng, thất bại rất rẻ, và họ học được những bài học quan trọng từ những cái thất bại đó. Thì những người làm được như vậy là những người sẽ có thể tìm được thành công. Thế thì Ruby sẽ tóm lại phần trả lời rất là thú vị của Hậu, đó là một gia đình không hạnh phúc ở trong startup là gia đình mà thứ nhất là mất kết nối với khách hàng, với nhà đầu tư, với đội ngũ của mình, và thứ hai đó là họ không có sự tập trung. Còn ngược lại, một gia đình thành công, một gia đình hạnh phúc là gia đình mà biết học từ những thất bại đấy và học nhanh, học rẻ để mà có thể tạo ra những thành công trên hành trình của họ. Có lẽ là câu chuyện về đầu tư thì chúng ta có thể dành cả một buổi dài để có thể nói chuyện về lĩnh vực này. Tuy nhiên thì cũng trong khuôn khổ của chương trình Vietnam Innovators, Ruby cũng mong muốn được chia sẻ với Hậu và nói chuyện với Hậu thêm về lĩnh vực mà chắc là Hậu rất là tâm đắc và yêu thích trong thời gian gần đây khi mà chúng ta có cơ hội làm việc với nhau. Đó là đầu tư vào những nhà sáng lập nữ. Thế thì câu chuyện về đầu tư vào nhà sáng lập nữ, tại sao ABV có cái sự tập trung này? Ban nãy Hậu cũng có pitch trong giai đoạn lúc giới thiệu rồi, nhưng mà Ruby muốn tìm hiểu sâu hơn tại sao lại nhà sáng lập nữ. Và có một thống kê của Crunchbase mà Ruby đọc được, năm 2019 thì chỉ có 2,8% số vốn đầu tư của VC trên thế giới là đầu tư vào những công ty mà có nhà lãnh đạo hoặc là nhà sáng lập nữ thôi.
Và đến năm 2020 thậm chí con số này còn giảm xuống nữa, nó chỉ còn 2,3%. Thế thì theo Hậu, nguyên nhân nào dẫn tới sự mất cân bằng đó? Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến sự mất cân bằng về vốn đầu tư dành cho các nhà founder nữ. Về phía các founder thì đặc biệt là trong thời gian vừa qua với đại dịch Covid có những ảnh hưởng rất là lớn. Có những thống kê đã chỉ ra rằng nhìn chung phụ nữ trên toàn thế giới không có điều kiện tiếp cận internet hoặc là những thiết bị di động nhiều bằng nam giới. Bản thân các founder, những nhà lãnh đạo, những người khởi nghiệp là nữ, họ thường khởi nghiệp trong một số những lĩnh vực như du lịch hay một số lĩnh vực về dịch vụ khác mà bị ảnh hưởng rất nhiều bởi Covid. Thì đấy là một phần nguyên nhân. Về một cái nguyên nhân khác mà mình thấy được đấy là bản thân vốn đầu tư cũng có sự mất cân bằng. Chẳng hạn như là ở khu vực Đông Nam Á, thống kê cho thấy 73% các quỹ đầu tư mạo hiểm ở khu vực không có partner là nữ. Trong khi đó thì những nhà đầu tư nữ lại thường đầu tư nhiều hơn vào các founder là nữ. Thì đấy là một phần nguyên nhân dẫn tới việc mất cân bằng về đầu tư. Với ABV, lý do mà bọn mình chú trọng đầu tư vào các founder nữ thực ra nó rất đơn giản. Cái việc đầu tư vào nữ giới nó không đơn thuần chỉ là việc hô hào khẩu hiệu về bình đẳng giới, mà thực ra đầu tư vào nữ có khả năng mang lại kết quả đầu tư rất là cao. Nghiên cứu của BCG có cho thấy là cùng đầu tư vào một startup nam và một startup nữ thì cái khả năng sinh doanh thu của startup nữ cao hơn gấp 2 lần so với startup của nam. Thì với tư cách là nhà đầu tư không có lý do gì mà mình lại không chú trọng đến việc đầu tư vào các founder là nữ cả. Họ có nhìn thấy câu chuyện mất cân bằng đó ở Việt Nam hay không? Việt Nam thì mình không thấy có những cái số liệu thống kê cụ thể, nhưng mà mình nghĩ là nó cũng không phải là ngoại lệ so với khu vực Đông Nam Á đâu. Deal Street Asia cũng có thống kê là năm 2021 này, nếu như mà mình không tính đến một cái thương vụ rất lớn là Grab thì có tới 93% vốn đầu tư mạo hiểm được dành cho các startup có founder là nam. Cho nên mình nghĩ là Việt Nam cũng có là một phần của cái xu thế đấy. Nghe câu chuyện thì nó có vẻ là các cái phép tính nó chưa có add up lại với nhau, đúng không? Nó chưa có tổng hợp được với nhau, bởi vì founder nữ như Hậu nói, theo số liệu của BCG thì họ có khả năng sinh doanh số gấp đôi so với các founder nam. Trong khi vốn đầu tư của VC thì gần 97% là dành cho các founder nam. Thế thì VC trên thế giới có nhận ra được vấn đề này hay không? Họ đang tìm cách gì để có thể thay đổi được cái sự mất cân bằng đó? Thực ra cái chủ đề này là một cái chủ đề trao đổi rất là thường thấy trong giới đầu tư VC ở tất cả các quốc gia trên toàn thế giới. Và cũng có những cái câu chuyện về việc là làm sao để chúng ta có thể khắc phục được cái tình trạng này. Thì mình nghĩ là hiện nay kể cả trong khu vực Đông Nam Á mình cũng có thể thấy được là càng ngày càng có nhiều nhà đầu tư quan tâm hơn đến việc đầu tư vào phụ nữ. Tuy nhiên những cái này thì nó mới đang ở những cái giai đoạn rất là sớm thôi. Và mình nghĩ việc đầu tiên mà các quỹ đầu tư cần phải làm đó là đặt cái việc đầu tư vào founder nữ thành ưu tiên hàng đầu của mình. Và họ cũng đồng thời cũng phải đủ dũng cảm để nhìn nhận ra những thành kiến về giới mà họ đang có với tư cách cá nhân cũng như với tư cách là một quỹ đầu tư trong việc đầu tư vào founder là nữ nữa. Khi mà Hậu nói đến thành kiến về giới thì Hậu có thể chia sẻ thêm thành kiến về giới đối với các founder nữ ở trong giới VC, có thể là đúng, có thể là không đúng, đúng không? Thì những thành kiến đó là gì? Mình lấy một cái ví dụ rất đơn giản là với các founder nữ thì các quỹ đầu tư mạo hiểm thường đặt những cái câu hỏi khi đánh giá đầu tư mà mang tính chất là để tạm gọi là bới lông tìm vết, tức là để tìm ra những cái vấn đề của các startup đấy. Thì có thể là các quỹ đầu tư họ không cố ý làm như vậy, nhưng mà vô thức thì họ tự đặt ra những cái câu hỏi như thế. Và một cái vấn đề như lúc nãy mình có nói đến đó là nếu như mà trong các quỹ đầu tư mà không có những nhà đầu tư là nữ hoặc là những người đưa ra quyết định là nữ thì họ sẽ rất khó để có thể hiểu được cái suy nghĩ của các founder nữ, hoặc đặc biệt là nếu như founder nữ mà lại tạo ra những cái sản phẩm hay dịch vụ cho đối tượng khách hàng là nữ thì các nhà đầu tư nam đôi khi là không thể hiểu được cái vấn đề đó và họ không đánh giá cao những cái giải pháp đó. Nói đến phần về sự khác biệt về giới thì Ruby rất là tò mò, bởi vì Ruby biết là Hậu đã từng chạy rất là nhiều chương trình accelerator khác nhau, chương trình Sao La trước đây của 500 Startup, và hiện tại bây giờ Shine thì là chương trình incubator dành cho founder nữ. Thì các chương trình trước đây Ruby có thể nhìn thấy là số lượng founder nam nhiều hơn rất là nhiều, và bây giờ Shine thì chỉ có nữ thôi. Thế thì Hậu nhìn thấy sự khác biệt gì giữa thói quen hay là cách giao tiếp hay là cách suy nghĩ của các founder nam so với các founder nữ?
Mình nghĩ là một cái khác biệt lớn nhất mà mình có thể quan sát được đấy là các founder nữ mà mình có điều kiện tiếp xúc và làm việc cùng, họ cực kỳ muốn học hỏi. Họ nhận ra rằng là mình thiếu những cái nguồn lực, những cái sự hỗ trợ từ hệ sinh thái khởi nghiệp, cho nên họ luôn tìm kiếm những cái điều đó. Và khi mình đưa cho họ một cơ hội, ví dụ như tham gia vào chương trình Shine, thì họ thực sự rất là mong muốn để có cơ hội tham gia và tham gia rất tích cực. Có những founder nữ trong chương trình Shine là những người ở Hà Nội này, Đà Nẵng này, Nha Trang. Họ sẵn sàng chuyển vào Sài Gòn để tham gia chương trình, hoặc là bay đi bay lại hàng tuần để tham gia vào chương trình. Họ cũng dành ra rất nhiều thời gian và công sức để làm việc với các mentor trong chương trình, và họ áp dụng những cái họ học được ngay ngày hôm sau. Và đấy là lý do tại sao mình nhìn thấy rất nhiều tiến triển tốt đẹp trong thời gian làm chương trình của những cái startup đó. Một điểm khác biệt nữa mà mình thấy được ở các chị em founder là các chị em rất sẵn lòng chia sẻ và kết nối với nhau. Họ chia sẻ với nhau về những cái vấn đề mà họ đang gặp phải trong startup của mình, và họ sẵn sàng hỗ trợ nhau. Thì đấy là lý do mà cái cộng đồng Shine xây dựng với các founder nữ đến tận bây giờ, sau khi chương trình đã kết thúc, vẫn hoạt động rất là tích cực. Các chị em vẫn gặp nhau, vẫn trò chuyện với nhau thường xuyên, vẫn có những cái buổi ví dụ như là pitching để có thể đưa ra feedback cho nhau. Thì đấy là một cái cộng đồng mà mình thực sự rất là trân quý. Cảm ơn Hậu đã chia sẻ. Thế thì câu hỏi cuối cùng mà Ruby dành cho Hậu trong chủ đề nói chuyện về đầu tư với các nhà sáng lập nữ, đó là nếu như Hậu có thể dành 3 lời khuyên quan trọng nhất dành cho các nhà sáng lập nữ thì Hậu sẽ khuyên họ điều gì? Lời khuyên đầu tiên mà mình muốn gửi đến các founder nữ trong bối cảnh gọi vốn từ các nhà đầu tư mạo hiểm, đó là các chị hãy cố gắng là mơ lớn lên. Tại vì với mô hình đầu tư mạo hiểm, các nhà đầu tư luôn luôn tìm kiếm những cơ hội mà tập trung vào những thị trường rất lớn. Trong khi đó thì mình thấy cũng có một số những startup mà do founder nữ xây dựng thì lại đi theo mô hình truyền thống với khả năng tăng trưởng không nhanh, không đủ nhanh cho VC. Thì đấy cũng là lý do tại sao mà rất nhiều chị em có thể là gặp khó khăn trong việc đi gọi vốn từ các quỹ VC. Thực ra thì cái việc gọi vốn từ VC nó cũng không phải là thước đo thành công của các startup. Và nếu như các chị em cảm thấy là hài lòng với cái công việc kinh doanh của mình, với cái business mà mình tạo ra, thì cái đấy hoàn toàn là bình thường. Thế nhưng mà mọi người cần phải hiểu rõ cái đối tượng nhà đầu tư phù hợp với cái mô hình kinh doanh của mình để đỡ mất thời gian trong việc đi gọi vốn. Lời khuyên thứ hai mà mình muốn dành cho các founder đấy là mình thấy các founder nữ thông thường mọi người hay lo lắng rất là nhiều, và đôi khi mọi người có một cái gọi là imposter syndrome, tức là mọi người nghĩ là mọi người không đủ khả năng để trở thành founder, để có thể dẫn dắt được cái startup của mình. Mình rất là hiểu và thông cảm với cái tư duy đó, và mình muốn động viên các founder nữ là hãy tự tin lên để có thể dẫn dắt được startup của mình, để có thể tìm đến những cái hỗ trợ mà mình cần và có thể đạt được thành công cho mình. Bởi vì mình nhìn thấy rất nhiều tấm gương founder nữ đạt được những thành công rất là lớn, và không có lý do gì mà các chị em lại tự nghi hoặc bản thân của mình. Lời khuyên thứ ba thì nếu như các chị em, đặc biệt là các chị em founder làm startup công nghệ mà cần hỗ trợ, thì mình khuyên là nên tìm đến những chương trình như Shine. 30 giây quảng cáo. Sắp tới thì AVV cũng sẽ tiếp tục có kế hoạch làm những chương trình training mentorship giống như Shine dành cho các founder nữ, và bọn mình luôn cố gắng nói chuyện, tìm hiểu những khó khăn mà các founder nữ đang gặp phải. Nên mình rất hy vọng là sẽ có những founder nữ sau khi nghe podcast này thì sẽ reach out, tức là sẽ liên hệ với mình, với AVV để có thể trao đổi cùng với nhau. Cảm ơn Hậu cho 30 giây quảng cáo vừa rồi. Thôi thế thì Ruby xin hỏi thêm một xíu extra nữa, đó là thực ra thì Ruby nghĩ là các founder nam cũng có rất nhiều điểm mạnh mà có lẽ là các founder nữ nên học từ họ, đúng không? Thì Hậu nhìn thấy đâu là những điểm mạnh mà chúng ta nên học hỏi từ các founder nam? Cái điểm mạnh đầu tiên mà mình thấy nó liên quan đến cái lời khuyên đầu tiên mà mình đưa ra, đấy là các founder nam thì khi họ đi pitch với các nhà đầu tư, họ ít ngần ngại hơn trong việc vẽ ra một tầm nhìn lớn lao. Họ vẽ ra những cái thị trường rất là lớn, họ nghĩ tới những cái bước tiến xa hơn cho startup của mình, để startup của mình có thể trở thành một startup đạt được một cái quy mô rất là lớn. Các founder nữ thì một số chị em có xu hướng là
dè chừng hơn một chút, vì mọi người cũng không muốn là đưa ra những cái lời hứa hão huyền đối với các nhà đầu tư, nhưng thực ra không phải là như vậy. Những cái trong cái việc pitching, khi mà mình làm việc với cả các founder ở trong Shine chẳng hạn, cũng như là các mentor khác, thì mọi người cũng có nói đến việc là những cái mà mình làm bây giờ nó là cái gọi là go to market strategy, là những cái chiến lược để mình có thể tiếp cận được thị trường ở thời điểm này. Nhưng mà trong vòng vài năm tới thì cái viễn cảnh cho cái doanh nghiệp của mình nó là gì, thì mọi người nên nghĩ xa hơn một chút và nghĩ lớn hơn một chút. Thì đấy là cái điểm đầu tiên. Thứ hai nữa thì nó liên quan đến cái lời khuyên thứ hai mà mình cũng dành cho các founder nữ vừa rồi, đấy là cái imposter syndrome ấy. Thì thực ra các founder nam cũng gặp phải thôi, không phải là họ không gặp phải. Thế nhưng mà đôi khi mình phải biết vượt qua được cái tư duy đó để mình có thể có một cái sự tự tin cần có để nói chuyện với khách hàng, để nói chuyện với đội ngũ của mình và nói chuyện với nhà đầu tư. Không có lý do gì mà mình không ăn mừng những cái chiến thắng hay những cái thành tựu, kể cả là những cái rất nhỏ mà mình đạt được trong cái quá trình làm startup. Bởi vì nếu như mình không làm được cái điều đó thì mình sẽ không thể nào tận hưởng được cái hành trình làm founder của mình. Thế thì nói tóm lại lời khuyên của Hậu đối với các founder nữ đó là mình dám mơ lớn, mơ một bức tranh toàn cầu, một bức tranh rất xa, và tự tin vào khả năng của mình để mình có thể học hỏi, mình có thể đạt được tới cái tầm nhìn đó. Và bởi vì Hậu từ nãy tới giờ nói rất nhiều tới việc là muốn ủng hộ các nhà sáng lập nữ, muốn đầu tư vào các nhà sáng lập nữ, nên bây giờ Ruby sẽ cho Hậu một cơ hội luôn. Ruby hôm nay có mời tới chương trình Vietnam Innovators 2 nhà sáng lập nữ, và Ruby muốn có cơ hội để các bạn ấy pitch, tức là giới thiệu về startup của các bạn ấy cho Hậu, và Hậu có thể lắng nghe và dành cho các bạn ấy một số feedback. Ok. Thế thì chúng ta sẽ bắt đầu. Chương trình ngày hôm nay được tài trợ bởi Bộ Khoa học và Công nghệ thông qua đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025. Với mục tiêu tạo lập môi trường thuận lợi để thúc đẩy, hỗ trợ quá trình hình thành và phát triển loại hình doanh nghiệp có khả năng tăng trưởng nhanh dựa trên khai thác tài sản trí tuệ, công nghệ và mô hình kinh doanh mới. Xin cảm ơn Bộ Khoa học và Công nghệ. Và như vừa có chia sẻ với Hậu, Ruby có mời tới chương trình Vietnam Innovators ngày hôm nay 2 founder, là 2 nhà sáng lập của 2 công ty khởi nghiệp về công nghệ. Đầu tiên là Olivia, là CEO và founder của EasyCorp. Thứ hai là Laura Phan, là founder và CEO của Easy. Và hai bạn sẽ mang tới chương trình ngày hôm nay với tên gọi đùa, Ruby sẽ gọi đùa nó là lồng cá chép. Bởi vì trong truyền thống của Việt Nam thì chúng ta sẽ có cá chép hóa thành rồng. Cảm ơn Olivia và Nora đã dành thời gian cho Vietnam Innovators, và chúng ta sẽ làm như sau. Mỗi một nhà sáng lập sẽ có 5 phút để giới thiệu pitch về startup của mình. Sau đó chúng ta sẽ cùng lắng nghe Hậu feedback về phần pitch đó. Và trước tiên chúng ta sẽ cùng lắng nghe phần pitch của Nora. Mình cảm ơn chị Ruby đã giới thiệu. Thật ra là tên tiếng Việt của mình tên là Phan Nguyễn Nguyệt Trúc Đào. Mọi người hay gọi là Laura. Mình đang là founder và CEO của Easy. Easy là một nền tảng chia sẻ kiến thức thông qua hình thức trò chơi. Thật ra cảm hứng lớn nhất khi mà mình thành lập Easy đó là việc mà mình thiếu thốn cái cơ hội và điều kiện học tập khi mà lớn lên ở một cái vùng nông thôn ở đồng bằng sông Cửu Long. Điều này là mình đã từ bỏ rất là nhiều ước mơ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, và mình muốn dùng công nghệ để thay đổi điều này, đặc biệt là dành cho các bạn trẻ Gen Z, để các bạn có thể tự do khám phá, tìm hiểu và theo đuổi những điều mà các bạn thực sự mong muốn. Khi mà còn học trên ghế nhà trường thì thật ra là mình cũng ít được tiếp xúc với thế giới bên ngoài, nhưng mà trí tưởng tượng của mình lại được nuôi dưỡng bởi game và các trò chơi rất là nhiều. Cho nên hôm nay mình sẽ chia sẻ tại sao chúng ta lại nên học thông qua game, là trò chơi hóa. Trong suốt 200 năm vừa qua thì thế giới đã thay đổi rất là nhiều, nhưng riêng hệ thống giáo dục của chúng ta lại gần như là không thay đổi. Hệ thống giáo dục nó vẫn tập trung rất nhiều vào trải nghiệm dạy hơn là trải nghiệm học, và việc giáo dục cho con người được cào bằng cho tất cả mọi người, one size fits all như nhau hết. Và điều này đã dẫn tới việc đó là hiện tại là ít hơn 1% các bạn học sinh cảm thấy được motivate hay là được có động lực học bởi trường của mình. Và gần đây là đặc biệt là do ảnh hưởng của Covid-19 đã thúc đẩy cái việc học chuyển đổi thành phi tập trung hơn, cá nhân hóa nhiều hơn và có tính tương tác cao hơn. Dễ thấy nhất là trong vài thập niên gần đây, chúng ta chuyển đổi từ việc tìm kiếm thông tin và kiến thức trên
sách vở chuyển qua đến tầm năm 2010 thì chúng ta tìm kiếm thông tin hầu hết là trên mạng internet thông qua những cái trang như Google. Đến năm 2020 thì những cái thông tin này được gói gọn vào những cái video 10 phút ở trên YouTube. Vậy thì điều gì sẽ xảy ra trong một thập kỷ tiếp theo vào năm 2030? Thì có thể chúng ta sẽ tìm kiếm thông tin chỉ trong vòng 1 phút với những câu hỏi trên nền tảng của Easy. Tầm nhìn của Easy là mong muốn trở thành tạm gọi là TikTok cho giáo dục, và tất cả các nội dung giáo dục được chẻ nhỏ ra, trò chơi hóa, vui và tương tác rất là cao. Nhưng ở đây Easy lại không dùng video như là format chính mà lại dùng quiz với đa phương tiện. Thị trường này trong vòng 5 năm tới sẽ phát triển với độ lớn là 1,3 nghìn tỷ đô ở toàn cầu, và tại Việt Nam là gần 9 tỷ đô, bao gồm cả thị trường học số hóa và thị trường tiêu thụ nội dung số hóa. Đối tượng chính trong cái thị trường này là drive chính cái thị trường này, đó là 2,5 tỷ người trong thế hệ Gen Z, và 1,5 tỷ người là geek, là những người mà có cái khiếu, có sự tò mò trên thế giới. Trong bối cảnh này thì Easy tạo ra một cái sản phẩm tập trung rất nhiều vào trải nghiệm học. Phiên bản 1 của Easy được ra đời vào tháng 2 năm 2021 là năm nay. Nó là một cái nền tảng tạo quiz và tương tác nhóm gần giống như là Kahoot. Phiên bản 2 thì nó sẽ có thêm tính năng của cộng đồng hỏi đáp của Quora và tính năng về Duo của TikTok. Phiên bản 2 này sẽ dự kiến là ra mắt vào đầu năm sau. Với Easy thì thiết kế trò chơi sẽ giúp cho người dùng có thêm động lực và thói quen trong việc học hàng ngày. Ngoài ra, Easy còn trao quyền cho hầu hết tất cả mọi người đều có thể trở thành giáo viên thông qua việc tạo và chia sẻ nội dung. Sau 9 tháng chạy phiên bản thứ nhất thì Easy đã có được 60.000 người dùng từ 66 nước với gần nửa triệu phút người dùng đã học ở trên nền tảng này. Tháng vừa qua là tháng 10, Easy đã có 21.000 user active ở trên nền tảng. Trong vòng một năm tới, kế hoạch của Easy là tập trung phát triển sản phẩm phiên bản 2 và xây dựng cộng đồng. Đến quý cuối năm thì mới bắt đầu là tạo doanh thu bằng 3 cách chính. Thứ nhất là thuê bao, subscription. Thứ hai là những cái microtransaction, tức là những cái giao dịch nhỏ như là quà tặng. Và thứ ba là chia sẻ doanh thu cùng với lại người dùng, như là việc họ tạo nội dung cao cấp ở trên Easy. Đứng đằng sau sản phẩm này là một đội ngũ gồm 6 thành viên chính. Tất cả đều đã từng là founder trước đó nhưng lại khác nhau về kinh nghiệm và vị trí địa lý. Mình là thiên về giáo dục, có mình 10 năm kinh nghiệm làm về câu chuyện đào tạo và giáo dục. Đã từng là chuyên viên đào tạo cho Worldbank. Một bạn tech là kỹ sư Google ở Anh. Một bạn làm chuyên về gamification là thạc sĩ tâm lý ở Ấn Độ. Một bạn làm về content đang base ở Hà Nội, đã từng làm cho một cái EdTech series ở Hàn Quốc, và 2 bạn còn lại là ở thành phố Hồ Chí Minh. Một bạn về xây dựng cộng đồng và một bạn về phát triển sản phẩm, đã làm việc cùng với mình 5 năm nay. Easy đã gọi vòng vốn đầu tiên từ tháng 3 năm nay với các angel là founder của các công ty về game và EdTech rất là thành công ở trong khu vực châu Á Thái Bình Dương. Easy cũng đang chuẩn bị cho vòng gọi vốn tiếp theo với mục tiêu là tăng trưởng 20 lần số lượng user và tỷ lệ tương tác của user ở trên nền tảng. Hãy cùng với team Easy tham gia vào cái sứ mệnh giúp mọi người có thể tự học tốt hơn và yêu thích việc học của mình hơn. Cảm ơn Nora đã dũng cảm pitch về Easy trong chương trình ngày hôm nay. Ruby nghĩ là nó không dễ dàng một chút nào. Và bản thân Ruby cũng rất là yêu thích lĩnh vực về EdTech, công nghệ giáo dục, và rất là vui có cơ hội được lắng nghe câu chuyện về Easy ngày hôm nay. Tiếp theo, Ruby xin được giới thiệu Olivia Nguyễn, là nhà sáng lập của một startup trong lĩnh vực về công nghệ tài chính, EasyGop. Xin mời Olivia, bạn biết là chúng ta sẽ cần làm gì rồi. Xin mời. Xin cảm ơn chị Ruby và chương trình Lồng Cá Chép của Vietcetera ngày hôm nay. Mình xin giới thiệu mình là Trường Anh, Nguyễn Bảo Trường Anh. Hiện tại đang là đồng sáng lập và CEO của EasyGop. EasyGop hiện tại đang cung cấp giải pháp mua trước trả sau, không mất lãi cho các gia đình tại Việt Nam mong muốn có cuộc sống và chất lượng cuộc sống tốt đẹp hơn. Để bắt đầu thì mình xin kể một câu chuyện về người chị của mình.
Thì người chị của mình là một tiểu thương và chị ấy có một cái shop nhỏ. Thu nhập của chị ấy thực ra cũng rất là tốt hàng tháng, nhưng mà tại vì chị là tiểu thương mà chị không có đi làm thuê, cho nên là chị không có được cái hợp đồng lao động để chị chứng minh được cái nguồn thu nhập của mình với ngân hàng. Cho nên là những người mà như chị của mình á, thì rất là khó để có thể mở được cái thẻ tín dụng tại các ngân hàng. Chị cũng có con nhỏ và hàng tháng thì chị có rất là nhiều cái khoản phải chi tiêu cho gia đình của mình. Thì đa phần thì chị của mình là rất là cần các khoản vay tiêu dùng. Thì các cái khoản vay tiêu dùng hiện tại á, nó đang tính lãi chị mình khá là cao, vài chục % một năm. Thì đây cũng không phải là cái câu chuyện mới, đó là một cái tình trạng chung của rất là nhiều đại gia đình tại Việt Nam. Thì đó cũng là cái lý do tại sao mà EasyGov ra đời. EasyGov ra đời để mà giải quyết cái nhu cầu trả góp tiền mặt cho khách hàng, cho người tiêu dùng. Cái giải pháp của EasyGov mang đến là để cho người tiêu dùng có thể có được cái khoản trả góp nó không rườm rà nè, nó nhanh gọn, không mất lãi và cũng không mất phí tất toán. Thì với cái giải pháp của EasyGov á, thì chị của mình đã có thể là thanh toán được một cái giá trị đơn hàng, ví dụ như là 10 triệu đồng đi, nhưng mà chị mình chỉ cần trả trước 3 triệu thôi. Và chị chỉ cần có internet nè, tải ứng dụng của EasyGov và có một cái chứng minh nhân dân ở bên mình là chị đã có thể đi qua cái quá trình thẩm định của EasyGov rất là mượt mà và không có rườm rà. Và đồng thời với cái giải pháp của EasyGov như vậy, khi mà mình giải quyết được cái nhu cầu thanh toán của khách hàng, của người tiêu dùng, thì nhà bán họ sẽ bán được hàng. Và với cái giải pháp của EasyGov thì đã cùng đồng hành giúp cho nhà bán, một là tăng được cái giá trị trên một giỏ hàng, trên một khách hàng, và hai là tăng cái cơ hội họ có thể bán chéo được với các cái nhà bán khác nhau. Khi mà một cái người tiêu dùng của mình họ có lịch sử trả góp tốt. Thì cái thị trường mà bán lẻ của Việt Nam theo Deloitte, báo cáo ngành bán lẻ của Deloitte thì có doanh thu là 170 tỷ đô. Đó là ngành bán lẻ truyền thống, còn thương mại điện tử là 10 tỷ đô. Thì trong đó là cái dư địa của mua trước trả sau, cái hình thức trả góp này thì là mọi người dự đoán là 600 triệu đô tại Việt Nam. Chia sẻ về cái việc là khách hàng có đón nhận cái giải pháp mua trước trả sau này không, thì EasyGov ra đời vào 2020. Xuyên suốt cái mùa đại dịch luôn, cũng dập dìu theo nhà bán và người tiêu dùng, thì mình đã thấy là khách hàng bắt đầu đón nhận cái giải pháp mua trước trả sau này, mua trả góp tiền mặt, không mất lãi, không mất phí tất toán và thủ tục không rườm rà. Thì mình đã có các khách hàng ở khắp miền Bắc, từ Nam ra Bắc, 22 tỉnh thành, một nửa là nông thôn, một nửa là thành thị, và tổng giá trị đơn hàng là vài tỷ đồng trong chỉ mới có 1 năm, và mình đã triển khai tại các hệ thống cửa hàng lẫn trực tuyến. Và đội ngũ thì của mình thì đến từ rất là nhiều công ty khởi nghiệp khác nhau, thì trong đó là có chuyên môn về khoa học dữ liệu và công nghệ tài chính, ví dụ như các công ty từ Gobe, JP Morgan, One Mile Group và Trend Social. Thì bản thân mình là người cũng là 5 cái người đầu tiên launch cái thị trường Gobe Việt Nam với các cái sản phẩm như là thẻ tín dụng nè, vay tiêu dùng, bảo hiểm phi nhân thọ. Còn đồng thời thì mình cũng đã từng lãnh đạo một cái team khoảng 40 người để mà xây dựng các cái sản phẩm công nghệ tại thị trường Indo và Việt Nam. Đồng thời thì mình cũng là chủ tịch của hội học sinh và sinh viên Việt Nam và Hoa Kỳ, tên là Việt Brother. Thì hiện tại là dự án công ty EasyGov mình đang gọi vốn với số tiền là 1 triệu đô cho 20% cổ phần. Thứ nhất là một là để mình xây dựng cái nền tảng công nghệ, và hai là mình mở rộng sang cái thị trường ngành hàng thiết yếu tại Việt Nam. Nói một chút xíu về cách mà EasyGov có thể giảm thiểu rủi ro. Một là EasyGov tập trung vào những cái ngành hàng có mang tính đầu cơ thấp, khó thanh lý và thiết yếu cho mọi gia đình tại Việt Nam. Và thứ hai là EasyGov tập trung xây dựng cái nền tảng công nghệ để mà có thể phân tích được dữ liệu thông minh của khách hàng trong thời gian thực, để mà mình có thể phân tích và mình dự đoán được là khách hàng có khả năng chi trả trong tương lai hay không. Thì đó là hai cái nền tảng cốt lõi để mà một cái mô hình mà mua trước trả sau nó thành công tại Việt Nam. Cảm ơn hai nhà sáng lập đã dũng cảm dành thời gian cho Vietnam Innovators để pitching ngày hôm nay. Ruby biết là nó không hề dễ dàng để xuất hiện trước ống kính và xuất hiện trước microphone pitching một chút nào. Và trong lúc hai bạn pitch thì Ruby có để ý rằng Hậu đang ghi chép rất hăng say và nhiệt tình để có được những feedback cho hai bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ lắng nghe những feedback từ Hậu.
Đầu tiên là cảm ơn hai bạn Laura và Olivia đã đến và pitch với mình. Mình cũng rất là thích mô hình kinh doanh của cả hai bạn, và mình nghĩ là ngoài câu chuyện về kinh doanh thì cả hai startup của các bạn đều có tiềm năng để tạo ra những ảnh hưởng vô cùng là tích cực cho cộng đồng, nên mình rất là trân trọng điều đó. Hai bạn pitch cũng khá là tốt, mình đánh giá là như vậy. Đặc biệt là pitch bằng tiếng Việt, mình thấy là đôi khi nó không dễ, đúng không? Nếu như các bạn mà quen nói chuyện với cả các nhà đầu tư nước ngoài và pitch bằng tiếng Anh thì đến khi nói sang tiếng Việt có thể gặp một số cái trục trặc, nhưng mà mình thấy các bạn pitch rất là tốt, rất là suôn sẻ. Mình thích cả hai bài pitch của các bạn ý, thì có một cái điểm chung, đấy là các bạn đều bắt đầu những cái câu chuyện nó rất là cá nhân. Và mình rất là thích cái cách bắt đầu đấy, dẫn dắt câu chuyện như vậy. Laura thì có nói về việc là ngày xưa học tập ở vùng nông thôn thiếu thốn cái cơ hội học tập, đúng không? Và Olivia thì có nói đến câu chuyện về chị gái của mình. Thì khi mà mình bắt đầu với một cái câu chuyện mà mang tính chất cá nhân như vậy thì nó sẽ khiến cho các nhà đầu tư có thể cảm nhận được cái vấn đề theo một cái cách rất là cá nhân. Và mình nghĩ đấy là một cái chiến lược bắt đầu một bài pitch khá là tốt. Về phần dẫn dắt vào phần gọi là vấn đề của thị trường ấy, thì mình nghĩ là với Laura có một cái mà mình chưa thấy rõ, đấy là bạn nói về vấn đề về giáo dục, cái cách tiếp cận về giáo dục hiện nay, và mình thấy cái phần đấy nó khá là thú vị. Thế nhưng với tư cách là một nhà đầu tư VC thì mình chưa thấy được là cái vấn đề đấy nếu quy ra tiền thì nó sẽ là như thế nào, đúng không? Chẳng hạn như cái việc bạn nói là có dưới 1% học sinh có động lực học tập, thì có cách nào để bạn có thể quy cái vấn đề đấy ra một cái con số, đúng không? Ví dụ như là điều đấy có nghĩa là ngân sách giáo dục chẳng hạn như ở một nước Việt Nam, khi mà có bao nhiêu % GDP dành cho giáo dục thì đến 99% cái ngân sách đó là nó đang không hiệu quả chẳng hạn. Thì đấy là cái cách để bạn có thể lồng vào cái câu chuyện về cái việc là cái vấn đề này nó đang cái giá của nó là bao nhiêu, để cho nhà đầu tư có thể hình dung ra được là cái cơ hội đầu tư ở đây là như thế nào. Về phần sản phẩm thì mình nghĩ là với Laura, cá nhân mình làm nhà đầu tư thì mình không thích lắm khi mà các founder so sánh sản phẩm của mình với những startup khác theo kiểu là tôi là Grab cho một cái thị trường này, hay tôi là Uber hay là Airbnb cho một cái thị trường kia. Bởi vì khi mà bạn nói như vậy thì ngay lập tức nhà đầu tư sẽ nghĩ đến những cái công ty đấy, và có thể là người ta sẽ không nghe về cái sản phẩm của bạn nữa. Thì Laura có nhắc đến một số những cái mô hình như là TikTok hay thậm chí là Kahoot, đúng không? Và có thể tạm gọi là đối thủ cạnh tranh. Đó thì mình nghĩ là sẽ phải có một cái cách đơn giản hơn để nói về sản phẩm của mình mà không cần phải dùng đến những cái sự so sánh như vậy. Thì cái này là cảm nhận cá nhân của mình nhé. Đôi khi cái việc so sánh này nó có thể giúp cho người nghe hình dung rõ hơn về cái mô hình của bạn. Có một cái rủi ro là nếu như người ta có định kiến về những cái mô hình mà bạn dùng để so sánh thì người ta cũng sẽ có định kiến với cái sản phẩm của bạn. Một điều mà mình thấy là cả Easy và EasyGov chưa có nói tới trong phần pitch này, có thể là vì các bạn không có đủ thời gian, đấy là cái việc cạnh tranh, đúng không? Cả mô hình là mua trước trả sau và mô hình quiz cho giáo dục không phải là những mô hình mới, đã có những sản phẩm tương tự như vậy ở trên thị trường rồi. Vậy thì cái điểm khác biệt của hai bạn là gì? Có cái gì khiến cho Easy vượt trội hơn so với Kahoot, hay có cái gì khiến cho EasyGov vượt trội hơn so với những cái phương thức vay truyền thống, hay những cái phương thức, kể cả những phương thức mua trước trả sau hiện nay đang có trên thị trường? Mình nên nói qua về cái phần đấy vì chắc chắn là các nhà đầu tư sẽ hỏi về phần này. Về kết quả kinh doanh tới thời điểm hiện tại thì mình thấy các bạn có những con số khá là đáng khích lệ, nhưng mà mình nghĩ là có những cái mà các bạn có thể nói thêm, bởi vì hai sản phẩm của các bạn đều là của những startup mà vẫn còn đang khá là non trẻ. Các bạn vẫn đang tìm cái product market fit, đúng không? Và một cái vấn đề về khi mà tìm product market fit là các bạn phải làm sao để thể hiện được cho nhà đầu tư là sản phẩm của mình đang được sử dụng
rất nhiều và cái gọi là stickiness, tức là cái mức độ dính với cả khách hàng của mình là như thế nào. Laura thực ra còn nói tới một cái chỉ số là monthly active user, là những cái người sử dụng hàng tháng. Mình nghĩ đấy là một cái điểm tốt, nhưng thực ra nếu như là mình sẽ lồng vào một số những cái yếu tố, ví dụ như là những cái người mà tương tác với thường xuyên với Easy chẳng hạn, cái content mà họ yêu thích, cái nội dung mà họ yêu thích là gì, có những người họ đang sử dụng bao nhiêu lâu trong một tháng, đúng không? Bởi vì monthly active user hay là người dùng tích cực trong một tháng, có thể là người ta chỉ log in, người ta làm một cái quiz trong một tháng và người ta log out một tháng xong người ta cũng không quay trở lại, thì người ta vẫn tính là người dùng tích cực trong tháng đó. Thì mình cần phải thể hiện rõ hơn cái mức độ stickiness, cái mức độ dính của mình ở đây. Olivia thì mình nghĩ là không có nói đến phần này, đúng không? Về phần tiếp theo là phần về đội ngũ, thì mình thích cái cách giới thiệu về đội ngũ của Olivia hơn, bởi vì nó ngắn gọn hơn và đưa ra những cái thông tin mà mình nghĩ là khá là quan trọng, đặc biệt là nó liên quan đến cái mô hình kinh doanh hiện nay của bạn. Đó là các bạn có kinh nghiệm về chuyên môn về khoa học dữ liệu, về công nghệ tài chính, thì đấy là những cái mà nó thực sự là liên quan với EasyGov. Còn với team của Laura thì mình nghĩ là cái phần giới thiệu đấy có thể rút gọn lại, đúng không? Thay vì là đi theo từng người, tôi thì đã từng làm về World Bank, tôi có một bạn tech đã từng làm việc ở Google, một bạn làm về gamification là thạc sĩ tâm lý Ấn Độ, cái đấy mình thấy nó không liên quan lắm. Hay là có một bạn khác là EdTech Series C ở Hàn Quốc chẳng hạn, thì mình có thể tóm lại cái phần đấy và nói là đội ngũ chủ đạo của chúng tôi hay đội ngũ cốt cán của chúng tôi là những người có kinh nghiệm đã làm về lĩnh vực giáo dục ở World Bank hay ở những startup Series C ở Hàn Quốc. Về công nghệ chúng tôi có những nhân tài làm việc ở Google, vân vân. Thì bạn rút gọn nó lại để cho nó cô đọng hơn và mình có thể đưa được cái ý chính đấy đến cho nhà đầu tư nhanh hơn. Một cái cuối cùng, một cái feedback cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với các bạn đấy là chắc là kiểu các bạn cũng lần đầu pitch ở trên podcast cho nên mọi người hơi rụt rè một tí. Mình cần phải có một cái giọng pitch mà nó có nhiều năng lượng hơn một chút. Mình biết là các bạn là những người trẻ và rất là năng động, vậy thì mình cần thấy được cái sự năng động đấy và cái tâm huyết của các bạn với cái doanh nghiệp của mình, với startup của mình qua cái cách mà các bạn pitch, đúng không? Cái cách bạn nhấn nhá những cái ý quan trọng này, ngắt nghỉ như thế nào để có thể nhấn mạnh được vào những cái ý chính. Và ở phần chốt làm sao để có một cái chốt mà người ta gọi là end on a high note, tức là làm sao để cho người ta cảm thấy là ok, hào hứng về cái startup của các bạn, đúng không? Killing end. Đó, thì đúng như thế đấy. Thì mình nghĩ là cái đấy là cái mà feedback cuối cùng mà mình muốn chia sẻ để các bạn có thể thực sự là hoàn thiện được cái bài pitch của mình. Không biết là chị Ruby có muốn chia sẻ một số quan sát hay là ấn tượng gì không? Cảm ơn Hậu đã có những phản hồi rất là chân thành, thẳng thắn cũng như rất hữu ích cho hai bạn founder. Và Ruby, cảm ơn Hậu cũng đã hỏi về ý kiến của Ruby. Tuy nhiên thì Ruby thấy là Hậu cũng đã chia sẻ gần như tất cả những điều quan trọng nhất rồi. Ruby chỉ có một lời nhận xét nho nhỏ thôi. Thực ra cũng không hẳn là nhận xét, nó chỉ là phần chia sẻ nho nhỏ. Là Ruby biết là không hề dễ dàng để mà xuất hiện trước ống kính hay là xuất hiện trước microphone, do pitching một chút nào. Bản thân Ruby host chương trình Vietnam Innovators đến ngày hôm nay chắc là tập gần thứ 30 rồi. Mỗi một lần mình xuất hiện trong phòng ghi âm này mình vẫn cảm thấy hồi hộp. Và có thể bởi vì cái sự hồi hộp đó nên là Hậu cũng có nói tới điều này là các bạn thiếu cái năng lượng trong lúc mình pitch. Thì Ruby cá nhân có gặp gỡ các bạn và có tương tác với các bạn rất là nhiều trong những khoảnh khắc khác ngoài phòng thu, thì thấy mọi người rất là năng lượng và rất là đam mê, nhiệt huyết về startup của mình. Ngày hôm nay thì Ruby sẽ nhìn thấy điều đấy và hy vọng là các founder có thể dũng cảm hơn trong những lần sau, mang cái năng lượng mà tình yêu của mình tới những bài pitch mà mình sẽ tiếp tục có. Ruby nghĩ rằng pitching là việc mà startup founder phải ăn sáng cùng với nó, ăn trưa, ăn tối cùng với nó, ngủ cũng nghĩ tới nó. Chắc là sẽ là một cái kinh nghiệm và trải nghiệm mà mình sẽ phải sống với nó trong hết cả quãng đời kinh doanh khởi nghiệp của mình. Và bây giờ mọi người, cả Hậu lẫn Nora lẫn Olivia có thể thư giãn, bởi vì là Ruby sẽ chỉ còn 2 câu hỏi rất là ngắn và rất là vui dành cho các bạn thôi. Ban nãy Hậu cũng có nói tới những thử thách của các nhà sáng lập của startup và đặc biệt là nhà sáng lập nữ. Thì câu hỏi đầu tiên mà Ruby muốn dành cho Olivia và Nora là các bạn thấy đâu là thử thách lớn nhất của mình trong vai trò nhà sáng lập hoặc là nhà sáng lập nữ?
Chúng ta sẽ bắt đầu với Nora trước. Cảm ơn chị Ruby, thật ra câu hỏi rất là hay mà cũng có nhiều người hỏi. Cái câu trả lời này thì nó thay đổi theo thời gian đối với mình. Tức là khi mà mình trưởng thành nhiều hơn thì là câu trả lời nó lại khác hơn. Hiện tại bây giờ thì đối với mình cái thử thách lớn nhất đó là do cái tư duy của mình về vấn đề này. Tức là góc nhìn của mình về câu chuyện founder nữ như thế nào. Nếu như mình cứ nhấn mạnh vào việc mình là founder nữ thì cái sự phân biệt nó càng ngày nó càng lớn. Cho nên là đối với mình hiện tại thì mình không phân biệt founder là nữ hay nam. Khi mà bắt đầu một cái doanh nghiệp thì rất là nhiệt huyết, rất là yêu thương và dành tất cả thời gian tâm sức cho nó và quên đi tất cả những chuyện khác, bao gồm việc chăm sóc sức khỏe của bản thân và ngay cả những cái mối quan hệ cá nhân nữa, mối quan hệ với gia đình và bạn bè. Thật ra là bởi vì mình quá đam mê với nó cho nên là sự cân bằng nó rất là mỏng manh. Đó là cái điều khó nhất. Cái điều khó thứ hai mình cũng muốn chia sẻ luôn ở đây, đó là bởi vì mình là founder của một công ty công nghệ nhưng xuất thân lại là một người non-tech, hoàn toàn là có background về business chứ không phải là công nghệ, thì đó cũng là một cái thử thách về mặt professional mà mình cũng cần phải vượt qua khi mà thành lập công ty. Nói về những thử thách của mình không hề dễ dàng một chút nào. Cảm ơn Nora đã cởi mở chia sẻ hành trình của mình và những thử thách của mình trong vai trò một founder của một công ty khởi nghiệp về công nghệ. Bên cạnh đó thì Olivia có gì bổ sung về những thử thách của mình trên hành trình làm nhà sáng lập hay không? Đối với mình thì cũng giống chị Laura đó. Thực ra nếu mà từ nhỏ đến lớn là được nuôi dưỡng không phải phân biệt về con gái hay con trai, cho nên là thực ra cuộc sống sẽ rất dễ dàng hơn nếu bạn quên đi về giới tính của mình. Mình cũng không còn bị hiểu lầm là con trai cho nên là nếu mà không quan tâm việc giới tính nó ảnh hưởng đến các cái quyết định của mình thì câu chuyện nó sẽ dễ dàng hơn, mà mình quyết định dựa vào dữ liệu. Nhưng mà có một cái đúng nghĩa là nó mang tính về giới tính, đó là cái sức khỏe. Chắc các bạn ở đây là phụ nữ, chị em ở đây đều cũng biết là cái hormone của nữ thì nó có biên độ dao động rất là lớn mỗi tháng. Thì như vậy thì về mặt sinh học thì nữ cần phải ngủ nhiều hơn nam, mà làm startup thì 3 giờ mới ngủ, nên là thực ra cái quá trình lão hóa nó sẽ nhanh hơn, và lúc đó mình sẽ phải cân bằng lại cuộc sống để một là cái trí nhớ ngắn hạn và dài hạn của mình nó được bảo toàn. Vì cái đó cũng là rất là quan trọng cho cái business của mình. Thì mình hiểu cái cơ chế sinh học chờ cho nó như vậy rồi thì mình phải có cách để mà mình cân bằng lại về cái cách quản lý stress và quản lý công việc. Cân bằng cuộc sống đúng là cái quan trọng. Một cái nữa là mình cũng muốn chia sẻ đó, thực ra thì cái chuyện bất bình đẳng giới nó cũng không mới, mà mọi người cũng nói về nó khá là nhiều. Mình nói câu chuyện ở Việt Nam thì dỗ nè, mọi người sẽ hỏi là con gái đi học chi cho nhiều, làm chi cho cực, lấy chồng. Thì mình cũng có chồng, nhưng mà ngày xưa ông bà hay kêu là đằng sau sự nghiệp của người đàn ông là bóng dáng của người phụ nữ. Còn mình thì đằng sau một người vợ start up thì là một người chồng bị bỏ bữa và phải mua bánh mì mới mua GrabFood là ăn. Nên là sự nghiệp của một người phụ nữ founder thì cần có cả một cái lực lượng ecosystem về gia đình support rất là nhiều. Phải cân bằng được giữa cái startup của mình và cái operation của việc vận hành ở trong nhà. Nó cũng là một cái challenge, nó là một cái thử thách. Nhưng mà đó, trưởng thành thì mình chọn cách là mình phải sống với cái sự lựa chọn của mình, và mình cân bằng mọi thứ và suy nghĩ đơn giản thôi. Mặc dù là startup thì có rất là nhiều thứ để suy nghĩ, nhưng mà càng suy nghĩ càng đơn giản thì nó lại cho mình cái tự do để mà mình làm được những thứ mà mình muốn hơn. Cái quan trọng là bản thân mình tự mình gò mình vào một cái khuôn và tự gò mình vào một cái áp lực vô hình nào đó. Còn khi mà mình đã cởi trói được nó, suy nghĩ đơn giản thôi, đi về chơi với mèo, có người backup như thế là ổn rồi. Ngày mai một ngày mới lại tới thì mọi cái thử thách thì nó đều sẽ tới, và mình cứ bắt đầu một ngày mới với một cái tinh thần nó, thay vì nghĩ về sợ hãi thì hãy nghĩ là đó là một cái rất là excited để xử lý nó, thì nó sẽ dễ dàng để mà chốt hạ hơn là cứ sợ thì sẽ không làm được gì cả. Và để kết thúc chương trình ngày hôm nay thì Ruby có một câu hỏi dành cho cả ba khách mời. Câu hỏi này liên quan tới một trong những chia sẻ của Hậu có nói tới phần ban nãy, đó là các nhà sáng lập thì nên học cách để thất bại càng nhanh, thất bại càng rẻ, và học từ những thất bại đó thì càng tốt. Đó là một cách để chúng ta có thể thành công. Vậy thì câu hỏi mà Ruby dành cho ba bạn đó là đâu là thất bại mà bạn yêu thích nhất? Câu hỏi này thì chúng ta sẽ được lắng nghe từ Hậu đầu tiên.
Nói về thất bại yêu thích nhất và chắc cũng là đau đớn nhất mà mình đã từng có, đấy là khi mà mình thi vào đại học. Và thời điểm đấy thì bố mẹ và gia đình luôn hướng mình là thi vào một cái trường đại học nhất định, đúng không? Tuy nhiên đến vài ngày trước khi thi thì mình gần như là bị khủng hoảng về tâm lý và cảm thấy rất lo sợ. Cho nên là mình đã quyết định là thi vào một cái trường mà mình nghĩ là một cái lựa chọn an toàn hơn. Cuối cùng thì cái điểm thi của mình nó lại đủ cao để mình đỗ cái trường lựa chọn đầu tiên của mình. Cho nên đấy là một cái điều mình thấy khá là đáng tiếc. Nhưng mà đồng thời mình cũng rất biết ơn cái thất bại đấy, bởi vì khi mà mình vào cái ngôi trường đại học mà mình lựa chọn, thì mình đã thúc ép bản thân để thực sự là làm sao để có thể đạt được những cái thành quả tốt nhất, không chỉ là trong việc học tập mà còn là tham gia vào những cái hoạt động xã hội, những hoạt động của sinh viên, rồi đi làm thêm để có thể có được một cái trải nghiệm tốt nhất và học được nhiều nhất từ cái quãng đường học đại học của mình. Và đấy cũng là lý do mà mình đã đạt được một số những cái thành tựu sau này, và nó cũng tạo nên con người của mình là con người mà bây giờ đã biết cách là bớt nghi hoặc về khả năng của bản thân của mình hơn. Và mình rất là biết ơn cái trải nghiệm đó. Đối với cả các founder nữ thì mình cũng thấy là có những founder như mình có chia sẻ lúc nãy là gặp phải cái vấn đề imposter syndrome như vậy. Mình hy vọng là các founder nữ sẽ không cũng mắc phải cái sai lầm này của mình, hoặc nếu có mắc phải thì cũng có thể học được và có thể tìm một cách là vươn lên để chứng minh được cái năng lực của mình, thậm chí là còn hơn những gì mà mình kỳ vọng ban đầu nữa. Cảm ơn Hậu đã chia sẻ về một trong những thất bại trong cuộc sống của mình. Với Olivia thì sao? Đâu là thất bại bạn yêu thích nhất trong hành trình khởi nghiệp của mình? Đối với mình thì cái câu chuyện thất bại đã đến sau khi đã thành công, nghĩa là leo được lên tới đỉnh rồi thì bắt đầu thấy vực đó. Thì hồi đợt lớp lâu đó, rất là lâu, nhưng mà đó là đợt nó lớp 7 thì mình là cái người đầu tiên mà được cái danh hiệu nhất lớp, xong rồi nhất khối. Thì nó mang cái, nghĩa là không ai biết nhiều, nhưng mà nó mang cái legacy về tâm lý đó, là nó đi theo mình cho tới tận bây giờ. Nghĩa là mình đã từng hiểu cái cảm giác là đang ở được một cái thành tích chưa vô tiền khoáng hậu như vậy. Và nhưng mà riêng cái năm sau đó thì câu chuyện nó sẽ không y chang như vậy nữa. Cũng có nghĩa là đối với startup á, cái là lúc mà mình sign được một nhà bán lớn, có cả 100 cửa hàng cả nước, thì đó cũng chỉ là một cái đỉnh đầu tiên. Mà tới năm sau hợp đồng hết hạn rồi sao? Thì cái trải nghiệm đó nó luôn, cái trải nghiệm từ hồi cấp 2 đó nó luôn luôn tạo cho mình một cái tâm thế là mình luôn luôn có thể mất tất cả những gì mình đã xây dựng được chỉ trong một đêm, hoặc là chỉ một cái văn bản, một cái email là nó đã có thể gọi là xóa sạch tất cả mọi thứ mình đã xây dựng. Thì cái đó cũng đã từng có. Khách hàng rất khó để kiếm được, khách hàng tiêu dùng và đối tác bán hàng rất khó, và họ cũng đến họ đi. Thì mình làm sao đó để cái thử thách luôn luôn là làm sao đó giữ chân họ lại, tạo ra nhiều giá trị hơn cho họ. Thì mình đã từng qua những cái khoảnh khắc đó không ít lần, và luôn thì lần nào cũng là một cái learning curve. Mình học xong mà lại quên đi, xong mà lại học ngược trở lại, thì nó tạo cho mình một cái sức bền về tinh thần. Tôi nói là startup phải lì, công nhận là lì thật, lì bền bỉ, kiên định với con đường mình đi. Nhưng mà biết là sẽ có hố đó, nhưng mà khi mà qua rồi thì phải tiếp tục đi tiếp, get back up on. Và cuối cùng chúng ta sẽ nghe về thất bại yêu thích nhất của Laura. Thất bại mà mình yêu thích nhất cũng là cái thất bại đau đớn nhất, như là chị Hậu vừa có chia sẻ. Thì mình cũng may mắn là từ năm 2 đại học đã được làm chuyên viên đào tạo cho Worldbank. Và lúc thời điểm đó thì đã bắt đầu tham gia vào hệ sinh thái khởi nghiệp ở Việt Nam rồi. Và cũng quen các anh như là ở Tiki, Momo, bây giờ các anh rất là thành công. Thì thời điểm đó thì mọi người nói với mình là những người mà làm không được thì mới đi dạy. Cho nên là mình cũng thấy hơi nhột một chút xíu. Đến cuối năm 3 đại học mình quyết định khởi nghiệp. Sau một cái chuyến đi từ Silicon Valley về thì mình cũng gọi được một cái số vốn từ nhà đầu tư thiên thần để mà khởi nghiệp. Thì đỉnh điểm thì có 30 nhân viên, và báo chí thời điểm đó cũng lên nhiều. Và mình thất bại rất là nặng nề. Sau cái lần đầu tiên khởi nghiệp đó, vừa phải tốt nghiệp đại học và gia đình không ai biết là mình đang làm gì trong thời điểm đó hết, là giấu gia đình và cố gắng, và không đến trường nhưng vẫn phải cố gắng tốt nghiệp đại học và lo cho công ty. Thì thời điểm đó thực sự là những cái thứ mà mình học được từ các cái chương trình quốc tế này nọ so với thực tế nó khác nhau rất nhiều.
và hầu như là mình làm sai tất cả mọi thứ, từ vận hành, từ tìm team, từ tài chính, kế toán, vân vân. Quá nhiều kiến thức cần phải học để mà điều thành một cái doanh nghiệp. Và cái quan trọng nhất mà mình chưa chuẩn bị đó là tinh thần. Không phải là kinh nghiệm hay là kiến thức hay là những cái đó, mà đó là tinh thần. Và mình đã có một cái khoảng thời gian rất dài để mà vực dậy lại, đó là 4 năm. Và mình rất hoài nghi về bản thân rằng là mình sẽ không phù hợp làm doanh nhân và không phù hợp làm kinh doanh. Và đã quyết định chọn đi làm cho tổ chức phi lợi nhuận để đi cứu thế giới. Nhưng mà sau 2 năm làm cho tổ chức phi lợi nhuận thì cảm thấy cái điều đó nó cũng không có ý nghĩa nhiều. Và mình đã tìm ra được một cái câu trả lời cho bản thân là tại sao mình lại đang làm những việc mình đang làm, và tìm thấy được cái mục đích mà làm cho mình cảm thấy có ý nghĩa. Và mình quyết định quay trở lại khởi nghiệp với Easy. Và Easy là cái điều mà làm cho mình cảm thấy có ý nghĩa mỗi ngày. Thì đó là nhờ cái bài học thất bại từ cái năm còn là sinh viên, thời mà còn rất là nông nổi. Cảm ơn cả 3 khách mời đã thẳng thắn và cởi mở chia sẻ về những câu chuyện thất bại của mình. Ruby biết là không ai thích thất bại cả, và trong lúc thất bại thì cảm giác nó rất là đau đớn. Tuy nhiên có lẽ chúng ta nên nói về thất bại nhiều hơn cùng với nhau để có thể chia sẻ những bài học. Và trong lúc mà chúng ta chia sẻ những bài học về thất bại đó, có thể chúng ta giúp cho người khác cũng đang chuẩn bị mắc phải những sai lầm đó, tránh được những sai lầm mà họ có thể sẽ mắc phải. Và Ruby thấy rằng nói tới câu chuyện khởi nghiệp thì thường chúng ta sẽ nghĩ tới những câu chuyện thành công qua đêm. Câu chuyện như của Axie Infinity chẳng hạn, là một kỳ lân sau 3 năm thì trở thành kỳ lân, đúng không? Đó là câu chuyện rất là đầy cảm hứng. Tuy nhiên không phải ai cũng như vậy, và hành trình khởi nghiệp là hành trình vô cùng gian nan, vô cùng vất vả. Nhất là những nhà lãnh đạo hay những nhà sáng lập của các công ty khởi nghiệp sẽ phải trải qua một hành trình 10 năm vất vả, lăn lộn, thất bại lên thất bại xuống thì mới có thể tạo ra được thành công. Và Ruby hay nói đùa trên Vietnam Innovators là một thành công qua đêm sẽ cần 10 năm để trả giá. Và Ruby muốn chiếu một cái ánh sáng mang tính chất tích cực hơn, mang tinh thần học hỏi hơn tới những câu chuyện thất bại. Và đó là cách mà Ruby muốn kết thúc chương trình ngày hôm nay với những câu chuyện thất bại mà mọi người yêu thích. Và Ruby muốn gửi lời cảm ơn tới khán giả của Vietnam Innovators ngày hôm nay. Hôm nay một tập đặc biệt, có thể nó dài hơn rất là nhiều so với những tập bình thường. Những ai mà đã dành thời gian lắng nghe đến tận giây phút này, Ruby rất là biết ơn điều đó. Và hy vọng các bạn thấy được rằng là chương trình có những giá trị rất là thú vị cho cuộc sống, sự nghiệp của mình. Và nếu như bạn yêu thích tập ngày hôm nay thì hãy cho Ruby biết, comment ở trên đâu đó, trên YouTube hay trên Facebook của Vietcetera, hoặc là nhắn cho Ruby một cái tin nhắn ở trên LinkedIn. Và cho Ruby biết là bạn thích tập ngày hôm nay để Ruby có thể làm nhiều tập tiếp theo còn hay hơn như thế này nữa. Và cuối cùng xin được gửi lời cảm ơn tới 3 khách mời của chúng ta ngày hôm nay, 2 doanh nhân và một nhà đầu tư mạo hiểm đã dành thời gian cho chương trình của Vietnam Innovators. Cảm ơn Hậu, cảm ơn Nora và cảm ơn Olivia. Cảm ơn chương trình Vietnam Innovators rất nhiều. Một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn tới Nescafe là nhà tài trợ cho tập podcast này. Hãy chill cùng album Nâng niu lắm thiên nhiên ơi cùng với Mỹ Anh, Two Liver và Nescafe trên tất cả các nền tảng âm nhạc bạn nhé. Nâng một ly cà phê để đón lấy một ngày mới vẫn đang chờ đợi. Cười thật nhiều lên nhé, bạn sẽ thấy yêu thêm những điều nhỏ bé quanh mình. Cùng nâng niu giữ lấy. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Hello các fan cứng của Vietcetera. Tin vui cho chúng ta là ứng dụng Vietcetera hiện đã có đầy đủ cả 2 phiên bản, iOS trên App Store và Android trên Play Store. Hãy tải ngay về điện thoại để dễ dàng đón đọc những nội dung mới, đón nghe những podcast mới mỗi ngày nhé!